Hello everyone, Miss Lynn is here and welcome back to another lesson of Friends Global 12. Cô Linh xin chào mừng tất cả các em đã quay trở lại với một đơn vị bài học nữa của chương trình tiếng Anh lớp 12 Friends Global. Our lesson today is for G, speaking on page 56. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau học bài speaking ở trang 56 các em ha. We will focus on interview and stimulus-based discussion in this lesson. And you will be able to discuss a topic and select and justify your choice from a range of options. Như vậy ở bài này chúng ta sẽ có thể thảo luận về một vấn đề và chúng ta sẽ đưa ra sự lựa chọn cũng như là giải thích được lý do của mình khi đưa ra lựa chọn đó. First thing first, let's warm up with a crossword. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau khởi động bằng trò chơi ô chữ. Now let's look at the crossword on the screen. I will give you about 5 minutes to do the crossword. You can work in pairs, alright? Bây giờ các em hãy dành ra cỡ 5 phút để cùng nhau giải cái ô chữ này các em ha. Alright, number 2, we set up our by the lake and enjoy a peaceful night under the stars. So, set up the tent. Number 4, traveling to new countries can your horizons. So, we have the collocation, broaden your horizons. Number 5, we decided to go on a, as all of us are keen cyclists, so a cycling holiday. Number 6, the small room was dimly lit with torn wallpaper and nasty smell, so it is dingy. Number 7, we gather around a roasting marshmallows, sharing stories, so gather around a campfire. Number 1, a vast icy continent that is home to unique wildlife and with the most extreme weather conditions, so it is Antarctica. And number 3, during the backpacking trip through Europe, they had to sleep when they run out of money. Sleep rough. Well done everyone. Let's give yourself a big hand. Như vậy các em thấy ở bài này chúng ta chỉ cần nhớ những cái từ vựng đã học ở Unit 4 là mình có thể dễ dàng hoàn tất cái ô chữ này đúng không nào? Have you noticed the highlighted letters in the crossword? Now I want you to unscramble them to make a meaningful word. Nãy giờ các em có để ý những cái chữ mà cô highlight ở trong cái ô chữ này không? Bây giờ cô muốn các em hãy cùng nhau sắp xếp lại những cái chữ cái này để tạo thành một cái từ có nghĩa các em ha. And that meaningful word is gap year. So what is a gap year? It is the time that young people spend on traveling or working, and especially it is between leaving school and starting university. Như vậy gap year mình có thể hiểu là cái năm mà thường các bạn trẻ dành ra sau cái giai đoạn mà mình tốt nghiệp trung học phổ thông và trước cái giai đoạn mình vào đại học. Mình dành thời gian đó để du lịch hoặc là để làm việc, để có thể tạo thêm nhiều cái trải nghiệm mới cho bản thân. Let's look at exercise 1 in your books. Work in pairs. Ask 2 questions each. Make a note of your partner's replies and report back to the class. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau làm bài tập số 1. Các em hãy bắt cặp và trả lời những câu hỏi dưới đây. Mình hãy nốt lại câu trả lời của bạn mình và sau đó mình sẽ kể lại cho các bạn trong lớp nghe ha. Number 1. When did you last go on a long journey? What was it like? Number 2, do you prefer to travel alone or in a group? Why? And then for student B, number 1, which country would you like to visit and why? And then do you prefer adventure holidays or holidays where you just relax? Why? When did you last go on a long journey? What was it like? I last went on a long journey 2 months ago to visit my family. It was tiring but worth it. Do you prefer to travel alone or in a group? Why? I prefer to travel in a group because it's more fun and I feel safer. Which country would you like to visit and why? I would like to visit Japan because of its rich culture and beautiful scenery. Do you prefer adventure holidays or holidays where you just relax? Why? Adventure holidays because I enjoy exploring new places
and trying new activities. In exercise 2, we will talk about the methods of travel. Let's look at the photos. Which one have you tried? Which one do you prefer and why? Tell your partner about that. Ở bài số 2, chúng ta sẽ cùng nhau tập trung vào cái phương tiện di chuyển. Ở đây chúng ta có 3 bức hình. Các em hãy kể cho bạn mình nghe xem là mình đã du lịch bằng cái hình thức nào rồi. Và đâu là cái hình thức mà các em ưa thích và tại sao. Như vậy chúng ta có hình A là Luxury Coach Tour, hình B là Travel Europe Train Tickets và hình C là 5-star Hạ Long Cruise. Như vậy chúng ta có du lịch bằng xe khách, bằng xe lửa hoặc là bằng du thuyền. I have tried the luxury coach and the Euro train. I prefer the Euro train because it's fast, comfortable, and offers scenic views during the journey. Như vậy bạn này đã thử du lịch bằng xe khách và xe lửa thì bạn này thích cái Euro train hơn tại vì nó nhanh, nó thoải mái và có thể ngắm cảnh được trên đường đi. Let's take a look at the speaking strategy. When explaining your choice, try to give a number of different reasons. When rejecting other options, try to, again, give more than one reason. So do not simply give the opposite reasons. Như vậy, chúng ta khi mà thảo luận á, khi mà mình đưa ra cái sự lựa chọn của mình thì nhớ là đưa ra nhiều cái lý do khác nhau. Và tương tự khi mà mình từ chối cái đề nghị của người khác á, thì mình cũng nên đưa ra nhiều cái lý do khác nhau. Chứ đừng chỉ đơn thuần là đưa ra cái lý do mà nó trái ngược lại. Nhớ các em ha. Let's make notes under the headings below for each method of transport. You are planning a holiday in your gap year. Say which of these trips is most appealing to you and why. Say why you are rejecting the other options. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau nhìn vào cái đề bài ở đây là mình đang lên kế hoạch cho cái kỳ nghỉ của cái gap year của mình. Và cái chuyến đi nào là cái chuyến mà có thể nghe có vẻ hấp dẫn với bạn nhất. Và tại sao bạn lại từ chối những cái chuyến đi còn lại. Thì ở đây các em có thể sử dụng boredom, comfort, convenience, cost, luggage, safety, time, travel sickness. Những cái ý này để làm cái gợi ý khi mà mình đưa ra cái lý do của mình. Let's take a look at the suggested ideas. So traveling by train can be appealing because it is spacious and I can move around. And the stations are usually centrally located in cities. And then I can enjoy beautiful landscapes. And then it is more lenient with luggage. Thường thì du lịch bằng tàu nó sẽ như thế nào các em? Bằng tàu lửa thì chỗ ngồi nó sẽ rộng rãi hơn và mình có thể di chuyển ở trên tàu, đi qua đi lại được. Rồi ga tàu thì thường nó sẽ ở trung tâm, mình sẽ thuận tiện đi tới đó. Rồi trên đường đi thì mình sẽ ngắm cảnh, có thể ngắm cảnh rất là đẹp. Và thường thì du lịch bằng tàu thì nó sẽ không quá khó khăn về cái vấn đề hành lý, về cái số cân hành lý của mình. Tuy nhiên, there are some difficulties that I might reject this option because it can be more expensive compared to other options. And the time travel, it is usually longer compared to flying. And then some routes may pass through less safe areas. Tuy nhiên thì nó có những cái khó khăn, đó là thường giá vé nó có thể sẽ đắt hơn so với những cái hình thức di chuyển khác. Và mình sẽ di chuyển lâu hơn, thời gian nó sẽ dài hơn. Và đôi khi nó sẽ đi qua những cái vùng mà mình cảm giác nó không an toàn lắm. Ví dụ đi qua hầm thì nó khá là tối, mình hơi là sợ, đúng không? And for traveling by coach, it is often the cheapest option. And it is generally safe with professional drivers. And it allows for a reasonable amount of luggage. On the other hand, it can be less comfortable with cramped seating with limited space. And the long hours on the road can be tedious. And there's a higher risk of travel sickness due to the winding roads. And then the longer travel times compared to flights or sometimes trains. Đi du lịch bằng xe khách thì thường nó sẽ như thế nào các em? Giá nó sẽ, đa phần nó sẽ là cái phương tiện mà có cái giá rẻ nhất. Rồi tài xế chuyên nghiệp thì cái chuyến đi của mình nó cũng sẽ khá là an toàn. Và thường thì họ cũng sẽ cho một cái
cái khoảng không gian để hành lý một cách thích hợp, không quá khắt khe. Tuy nhiên thì cái chỗ ngồi nó sẽ chật hơn, và cái đoạn đường di chuyển thì nó cũng sẽ, cái hành trình nó sẽ dài và nó sẽ khá là buồn chán, và đôi khi chúng ta sẽ bị say xe. Rồi so với thời gian di chuyển với máy bay hoặc là tàu thì có thể nó sẽ chậm hơn khá là nhiều. As for the cruise, it is the high level of comfort with many amenities, and it is all-inclusive experiences, accommodation, food, or entertainment. And you can enjoy beautiful ocean views in multiple destinations, and there are plenty of activities to keep you entertained. Và thường là du lịch bằng du thuyền thì chúng ta sẽ có một cái sự thoải mái nhất định liên quan tới cơ sở vật chất. Và nó sẽ bao gồm tất cả từ chỗ ngủ cho tới thức ăn, cho tới là các hình thức giải trí. Và chúng ta sẽ có thể ngắm cảnh biển đẹp và có thể cập bến ở nhiều nơi khác nhau. Và ngoài ra thì như hồi nãy cô đã nói, các hoạt động giải trí nó sẽ làm cho chúng ta bớt nhàm chán hơn trong cái chuyến đi. However, it can be more expensive. There is strict luggage limitation, and there are some concerns about seasickness and health risk, and it takes longer to reach destinations compared to direct flights. Tuy nhiên thì nó khá là mắc tiền các em ha, và cái giới hạn hành lý thì nó sẽ không có được thoải mái như đi tàu hoặc là đi xe. Và cái vấn đề khá là quan ngại đó là say sóng. Đối với ai bị say sóng thì đây sẽ là một cái chuyến đi không có ổn chút nào. Và chúng ta sẽ tốn thời gian lâu hơn để tới những cái địa điểm khi mà so với bay trực tiếp, bay thẳng tới nơi đó. Alright, let's move on to exercise 4, in which we will listen to a student doing the task and answer the question. Which option does he select and what reasons does he give? Bây giờ chúng ta sẽ sang bài tập số 4. Mình cùng nhau nghe một bạn học sinh làm cái bài tập này và ghi lại cái đáp án cho cái câu trả lời của bạn. Đó là bạn chọn cái hình thức du lịch nào và tại sao bạn lại chọn như vậy. Lesson 4G, Exercises 4 and 7. For travelling in my gap year, I think I'll choose to travel by coach, mainly because I won't have a lot of money and this coach trip is cheap and all costs are covered. I'll want to see as much as possible. The best option would again be the coach, as I think you see more from coach windows. That's because you travel through towns and villages, not just on the outskirts of a place. I also think it's more convenient and less stressful to go on an organised coach tour because you are always taken care of, your accommodation is sorted and you can't get lost. I wouldn't go for the train ticket option for the reason that I don't think that sort of trip is quite so safe. I worry a lot, so I wouldn't feel comfortable organising my own transport in strange places where I didn't know the language. I also don't like big train stations very much. I find them stressful. I wouldn't go for the cruise for a number of reasons. First of all, I don't think there'll be many young people on the ship. Secondly, I get seasick, so I'd spend most of the time lying in my cabin. And finally, I wouldn't opt for that trip because it's the most expensive and I won't have much money. So obviously he chose A, the luxury coach tour. Như vậy chúng ta thấy bạn này đã chọn hình thức di chuyển đó là đi bằng xe khách du lịch. Because it is cheap, all costs are included. He can see a lot from the coach windows. It is more convenient. It is less stressful to go on an organized coach tour. Như vậy đối với bạn thì đây là hình thức du lịch giá thành khá là rẻ. Mọi thứ đều đã được bao gồm luôn rồi. Rồi bạn có thể ngắm cảnh. Nó thuận tiện cho bạn và bạn cảm thấy là đỡ stress hơn khi mà mình đi một cái chuyến du lịch bằng xe khách mà nó đã lên plan hết tất cả rồi. How about the reasons for his rejecting the other options? Còn cái lý do mà tại sao bạn này từ chối hai cái phương tiện còn lại đó là gì? He rejects B, train, because he doesn't think it's safe.
And he doesn't want to organize his own transport in strange places where he doesn't know the language. And he doesn't like the big train stations. And he finds them stressful. Như vậy bạn này không thích đi bằng tàu lửa tại vì bạn nghĩ nó không có an toàn bằng. Rồi bạn không có muốn phải sắp xếp cái phương tiện ở cái nơi lạ. Tại vì bạn không có biết cái ngôn ngữ ở nơi đó. Rồi bạn không có thích cái ga tàu đông đúc. Bạn thấy nó rất là căng thẳng. He rejects the cruise because he doesn't think there will be many young people on the ship. He gets seasick and it is the most expensive. Và chúng ta thấy là bạn này bạn từ chối cái hình thức đi bằng du thuyền tại vì bạn nghĩ là đa phần sẽ không có nhiều người trẻ ở trên cái du thuyền. Và thứ hai là bạn bị say sóng. Cũng như là đối với bạn thì nó là cái phương tiện di chuyển mắc nhất. So do you think the student follows the speaking strategy well? Does he give enough reasons for each of his opinions? Or any of them similar to your ideas in exercise 3? Các em thấy là qua cái bài vừa rồi thì cái bạn học sinh nam đó, bạn có theo cái chiến lược speaking tốt hay không? Bạn có đưa ra được những cái lý do cho cái sự lựa chọn của bạn hay không? So I think the student follows the speaking strategy quite well because he gives 3 reasons for choosing the coach. He gives more than one reason for rejecting the train and more than one reason for rejecting the cruise. Still, one of his reasons for rejecting the cruise is the opposite of one of his reasons for choosing the coach. Thì theo cô thì bạn này bạn theo cái speaking strategy khá là tốt. Tại vì bạn đưa ra được 3 cái lý do tại sao bạn chọn đi bằng coach. Và bạn đưa ra nhiều hơn một lý do khi mà bạn từ chối cái train cũng như từ chối cái cruise. Tuy nhiên thì có một cái ý bạn từ chối cái cruise nó trái lại với cái chuyện bạn chọn coach là một cái mắc, một cái rẻ. Nhưng mà nhìn chung thì nó khá là ổn các em ha. Now let's move on to the key phrases in exercise 6. I want you to complete the phrases with the words below. Best, opting, think, and why. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau nhìn vào những cái cụm từ khóa ở trong bài tập số 6. Hoàn tất những cái cụm dưới đây. When you make a selection, khi mà chúng ta đưa ra lựa chọn thì chúng ta có những cái cụm nào? Number 1, I think I will choose mainly because. Tôi nghĩ là tôi sẽ chọn cái phương án này tại vì. Number 2, am opting for. Mình có opt for cũng là chọn. Number 3, the option would be the best. Đây sẽ là cái lựa chọn có vẻ như là tốt nhất tại vì. And number 4, the reason why I'm not choosing. Cái lý do mà tại sao tôi không chọn. Now let's listen to the student again and then note the key phrases that he used. Bây giờ chúng ta sẽ nghe lại cái bạn học sinh nam hồi nãy và các em hãy nốt lại cho cô những cái cụm từ khóa mà bạn đã sử dụng. Lesson 4G, exercises 4 and 7. For travelling in my gap year, I think I'll choose to travel by coach, mainly because I won't have a lot of money and this coach trip is cheap and all costs are covered. I'll want to see as much as possible. The best option would again be the coach, as I think you see more from coach windows. That's because you travel through towns and villages, not just on the outskirts of a place. I also think it's more convenient and less stressful to go on an organised coach tour because you are always taken care of, your accommodation is sorted and you can't get lost. I wouldn't go for the train ticket option for the reason that I don't think that sort of trip is quite so safe. I worry a lot, so I wouldn't feel comfortable organising my own transport in strange places where I didn't know the language. I also don't like big train stations very much. I find them stressful. I wouldn't go for the cruise for a number of reasons. First of all, I don't think there'll be many young people on the ship. Secondly, I get seasick, so I'd spend most of the time lying in my cabin. And finally, I wouldn't opt for that trip because it's the most expensive and I won't have much money. So, what are the key phrases?
I think I'll choose to travel by coach mainly because the best option would again be the coach, and that's because you travel. Now it's your turn. Exercise 7. Work in pairs. Do the task in exercise 2 using the phrases in exercise 6. Tell your friends about your holiday in the gap year that you are planning. Bây giờ tới lượt các em hãy cùng nhau bắt cặp để làm bài nói ở bài tập số 7. Chúng ta sẽ cùng nhau dựa vào cái đề bài ở bài tập số 2 và nhớ là phải vận dụng được những cái key phrases mà mình vừa mới học qua ở bài tập số 6 các em ha. Now, here's my suggested answer for you. I'm opting for a cruise, mainly because I've always wanted to experience the luxury and relaxation that come with it. The idea of having all my accommodation, food, and entertainment taken care of in one place is incredibly appealing. Plus, waking up to beautiful ocean views and visiting multiple destinations without the hassle of constantly packing and unpacking sounds like a dream to me. I'm not choosing the train option because, while I love the idea of scenic views and comfortable seating, the higher cost is a bit of a drawback for me. I also worry about the longer travel times, and to be honest, I'm a bit worried when it goes through a dark tunnel. The reason why I'm not choosing the coach is that it seems like the least comfortable option. I've experienced long bus rides before, and the cramped seating and limited space can be quite tiring. Also, travel sickness is something I'd rather avoid. So, the one that I'm opting for is by cruise. Như vậy ở đây các em thấy là ở đây cô sử dụng được vài cái key phrases, đó là I'm opting for, mainly because, I'm not choosing because, and the reason why I'm not choosing. Well done. How about you? Tell everyone about your plans for the gap year. Well, I do hope that now you are able to justify your choice when having a discussion. Thank you so much for joining me in this lesson. Goodbye.